Hello, xin chào tất cả các bạn đã đến với kênh Nấu Ăn Ngon TV. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một giải pháp đối với món thịt luộc thừa không ăn hết để tủ lạnh. Với cách làm này, món thịt luộc thừa có hương vị siêu ngon luôn, vừa đậm đà mà lại rất là thơm. Thậm chí còn không thể nhận ra đây là một món ăn chế biến lại từ thịt cũ. Công thức này các bạn cũng có thể áp dụng với thịt lợn tươi hoặc là thịt gà luộc cũng được nha. Bây giờ mời tất cả mọi người vào bếp với mình. Hôm nay thì mình đang có sẵn ở đây là 330g thịt luộc mình vừa mới lấy ở trong tủ ra. Đây là thịt ba chỉ nên là nó sẽ có cả phần nạc và mỡ. Trước khi nấu thì mình tách ra cho nó đỡ bị dính vào nhau và để ngoài một lúc cho bớt lạnh nhé. Tiếp theo mình có ở đây là 3 tép tỏi mình bằm nhuyễn ra. Hai trái ớt cay mình cũng bằm nhuyễn luôn. Nếu không ăn cay thì các bạn có thể dùng ớt sừng để cho nó có cái màu đẹp. Tiếp theo, vũ khí bí mật ở đây đó chính là lá chanh nha. Ăn cùng rất là hợp luôn. Và để thơm nhất thì mình sẽ thái vào lúc chuẩn bị cho ra đĩa. Bây giờ mình pha phần nước sốt gia vị. Rồi, mình thêm vào đây là 1,5 thìa canh nước mắm, 1 thìa canh đường. Thêm vào một chút bột ngọt nhé. Khoảng nửa thìa canh tơ ớt. Đặc biệt mình sẽ thêm vào vài giọt nước tương, chỉ ít như vậy thôi để tạo thêm cái chiều sâu hương vị. Cuối cùng thêm vào 2 thìa nước và trộn đều lên. Bây giờ thì mình bắc chảo lên bếp. Mặc dù là thịt đã có mỡ rồi nhưng mình vẫn thêm vào một chút dầu ăn để đảo cho thịt nhanh ra mỡ và cháy cạnh. Vì một lát nữa khi mà thịt ra mỡ thì mình cũng sẽ múc ra mà. Mình đang để mức lửa lớn nhé. Đó, các bạn vừa đảo và vừa áp chảo như vậy. Bây giờ thịt đã ra nhiều mỡ và xém vàng cạnh rồi thì mình sẽ tạm thời tắt bếp. Mình sẽ múc hết cái phần mỡ lợn ra nha. Tiếp tục vặn lửa lớn lên, cho tỏi ớt vào đảo cùng thịt cho thơm, khoảng 30 giây. Tiếp theo mình đổ cái phần nước sốt đã chuẩn bị sẵn vào nhé. Đảo đều cho nước sốt cạn và ngấm vào thịt là được. Đó, chỉ khoảng 40 giây thôi. Xong thì mình tắt bếp. Lúc này thì mình mới rắc tiêu vào cho nó thơm. Bây giờ mình mới thái lá chanh nhé. Nếu thái sớm và để lâu quá thì lá chanh sẽ bị mất mùi cũng như là sẽ đắng hơn. Rắc lá chanh vào, đảo đều và cho ra đĩa. Vậy là mình đã chia sẻ xong một cái cách làm dành cho món thịt luộc thừa, gọi là thịt luộc chiên mắm tỏi ớt lá chanh. Món này thì có hương vị mặn ngọt vừa phải, đặc biệt rất là thơm mùi lá chanh, ăn cùng cơm rất là đưa cơm luôn. Nói chung là siêu ngon, các bạn nhất định phải làm thử nếu có dịp nhé. Công thức này các bạn cũng có thể áp dụng với thịt lợn tươi hoặc là thịt gà luộc cũng được. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Nếu thích thì hãy ủng hộ mình bằng cách like và đăng ký kênh. Tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.